let's ask together asking for Tisarana and Pancasila, the precept. Trước khi bắt đầu, chúng ta hãy xin quy y Tam Bảo và ngũ giới với Ngài Thiền Sư. Bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau đọc. Okasa ahang bante samsara vata dukhato mochana thaya tisaranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante dutiyampi okasa ahang bhante sangsara vata dukhato mojana thaya tisaranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vata dukhato mojana thaya tisaranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante Yamahang vadami dang vadita ama bhante Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhang saranang gacchami dhammang saranang gacchami sanghang saranang gacchami Buddham saranam gacchami, dhammam saranam gacchami, sangham saranam gacchami, dutiyampi buddham saranam gacchami, dutiyampi dhammam saranam gacchami, dutiyampi sangham saranam gacchami, tatiyampi buddham saranam gacchami, tatiyampi dhammam saranam gacchami, tatiyampi sangham saranam gacchami. Saranagamanam paribhunam Ama bhante panati pata veramani sikkhapadang samadhiyami adina dana veramani sikkhapadang samadhiyami kamesu miccācara veramani sikkhapadang samadhiyami musawada veramani sikkhapadang samadhiyami surameraya
Maja pamadatthana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami. Abhamadina Sambadhita. Ama Bhante. Sadhu, sadhu, sadhu. Today, on July 31, 2022, I am going to continue the subject of last month Dhammatalk on effort, Viriya, mindfulness, Sati, and concentration, Samadhi, based on the writings of the Venerable Bahasa Sayadaw. Hôm nay, ngày 31 tháng 7 năm 2022, Sư sẽ tiếp tục đề tài bài pháp thoại tháng trước, nói về tinh tấn, Viriya, niệm, Sati và định, Samadhi, dựa trên các bài giảng của Ngài Bahasa Sayadaw. I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Bahasa Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. Sư cũng xin chia sẻ thêm 3 điều đáng ghi nhận của Ngài Bahasa Sayadaw mà Sư nghĩ sẽ giúp ích cho sự thực tập của quý thiền sinh. Number 1, with what intention does one have Sati mindfulness? It is with the intention of going to Nirvana and attaining Nirvana. Mindfulness is Viveka Nishita. Similarly, one must practice in this way depending on Nirvana, which is Viraga, the seclusion from mental defilements, and Nirodha, the cessation of mental defilements. Therefore, with every noting, the development of Sati Sambojjhanga is Viveka Nisida, Viraga Nisida, and Nirodha Nisida. This is Nisarana Viveka. Thứ nhất, với ý định nào người ta có Sati chánh niệm, đó là với ý định hướng đến Niết Bàn và chứng ngộ Niết Bàn. Chánh niệm là Viveka Nisita, hỗ trợ hay là hướng về sự tách biệt. Tương tự như vậy, ta phải thực hành theo cách này. Nương tựa hay là tùy thuộc vào Niết Bàn, tức là Viraga, sự tách biệt khỏi phiền não, và Nirodha, sự chấm dứt phiền não. Do đó, với mọi ghi nhận, sự phát triển của Sati Sambojjhanga là Viveka Nisita, Viraga Nisita và Nirodha Nisita. Đây là Nisarana Viveka. Number 2, for the person who forgets without noting and observing, the deed never rises. Some people, starting from the time they are born until they die, have not even once developed vipassana or the practice of Satipatthana. They do not know how it must be developed and practiced. Although some people have general knowledge, although they are also educated, they do not know how to practice in this way. They do not know how to note and observe every seeing, every hearing, and every arising at the 6 sense doors. They do not know in this way. Since they do not know, Sati Sambojjhanga does not arise even once for these people. Thứ hai,
Đối với ai hay quên, không ghi nhận và quan sát, Sati không bao giờ phát sinh. Một số người từ lúc sinh ra cho đến lúc qua đời chưa từng một lần phát triển Vipassana hay thực hành Satipatthana. Họ không biết nó phải được phát triển và thực hành như thế nào. Một số người tuy có ý kiến tổng quát, có kiến thức tổng quát, tuy có học thức, nhưng không biết cách thực hành theo cách này. Họ không biết cách ghi nhận và quan sát trong mọi cái thấy, mọi cái nghe và mọi sinh khởi qua 6 giác quan. Họ không biết theo cách này. Vì họ không biết, Sati Sambojjhanga không phát sinh trong những người này, dù chỉ là một lần. These are the four causes for the arising of Sati Sambojjhanga. One must always associate with Sati Sambojjhanga. This is one cause. One must direct the mind so that Sati Sambojjhanga arises. One must have intention that causes Sati Sambojjhanga, mindfulness and clear comprehension to arise. This is one cause. One should not associate with people who do not have Sati, who do not have mindfulness, who are heedless. One must avoid them as much as one can. One must associate with people who have Sati, who have mindfulness, and who observe and practice respectfully. These are the four causes for the arising of Sati Sambojjhanga given in the commentary. Thứ ba, có 4 điều kiện cho sự phát sinh của Sati Sambojjhanga. Thứ nhất, ta phải luôn luôn liên kết với Sati Sambojjhanga. Đây là một điều kiện. Thứ hai, ta phải có ý muốn phát triển Sati Sambojjhanga. Ta phải có ý muốn để có được Sati Sambojjhanga, chánh niệm và sự hiểu biết rõ ràng. Đây là một điều kiện. Thứ ba, ta không nên thân cận với những người không có Sati, những người không có chánh niệm, những người không chú ý. Ta phải tránh những người này càng nhiều càng tốt. Thứ tư, ta nên thân cận với những người có Sati, những người có chánh niệm và những người biết quan sát và thực hành một cách tôn trọng. Đây là 4 điều kiện cho sự phát sinh của Sati Sambojjhanga được nói đến trong chú giải. A monk five kinds of viveka. What is Nibbana called? There are five kinds of viveka: temporary seclusion, tadanga viveka, seclusion through suppression, vikambana viveka, seclusion through uprooting, samucheda viveka, seclusion by escape, nisarana viveka, and seclusion by tranquilization, patipasati viveka. Trong 5 loại viveka, Nibbana được gọi là gì? Có 5 loại viveka. Thứ nhất, ẩn giật tạm thời, tadanga viveka. Thứ hai, ẩn giật bằng cách đè nén, vikambana viveka. Thứ ba, ẩn giật bằng cách nhổ rễ, samucheda viveka. Thứ tư, ẩn giật bằng cách trốn thoát, nisarana viveka. Và thứ năm, ẩn giật bằng cách tĩnh tâm, patipasati viveka. Among these five kinds of viveka, Nibbana is called nisarana viveka, seclusion by escape. One must also aim one's mind towards nisarana viveka and develop it.
with what desire are yogis practicing meditation now? They are practicing to realize Nirvana, to attain Nirvana. They practice aiming at Nirvana. Trong 5 loại Viveka này, Nibbana được gọi là Nissarana Viveka, ẩn dật bằng cách trốn thoát. Ta phải hướng tâm trí của ta về Nissarana Viveka và phát triển nó. Các thiền sinh hiện đang hành thiền với mong muốn nào? Họ đang hành thiền để chứng ngộ Nibbana, để đạt được Nibbana. Họ thực hành nhắm vào Nibbana. What aim should one have in the Buddha's dispensation? There are also other wholesome deeds and other benefits besides this. If a person performs the wholesome deed of generosity, dana, the person who wants to become a rich man has the intention to become rich, and the person who wants to become a king has the intention to become king. They have this intention and desire. A person who wants to be reborn in the Deva realms has also performed the wholesome deed of generosity with the aim of being reborn in the Deva realms and enjoying the wealth and happiness of the Deva realms. It is the same with practicing morality, sila. There are also people who practice it with the aim of gaining worldly benefits. Ta nên có mục đích gì về những lời dạy của Đức Phật? Ngoài ra, còn có những việc làm thiện lành khác và những lợi ích khác. Nếu một người thực hiện hành động bố thí thiện lành, dana, với ý muốn trở thành giàu có, hay một người thích làm vua nên có ý định trở thành vua, họ có ý định và mong muốn như vậy. Một người muốn tái sanh trong cõi Deva cũng đã thực hiện hành động bố thí thiện lành với mục đích được tái sinh trong các cõi Deva và hưởng sự giàu có và hạnh phúc trong các cõi Deva. Điều này cũng giống như việc thực hành đạo đức sila. Cũng có những người thực hành nó với mục đích đạt được lợi ích thế gian. During the Buddha's time, the devotee Visakha's friends kept the Uposatha precepts. When asked why they kept Uposatha precepts, they answered that they kept Uposatha precepts with the aim of gaining worldly benefits. Young people also have their desires according to their age. Middle-aged people, according to middle-aged people, also have their desires related to marriage. Older people have their desires according to older people. They kept Uposatha precepts with the aim of attaining. Then, after Visakha brought her friends to the Buddha's presence and reported this, the Buddha had to teach the Dhamma. When the Buddha taught the Dhamma, they came to understand the Dhamma and attained special knowledge. Trong thời Đức Phật,
Những người bạn của Visakha giữ các giới Uposatha. Khi được hỏi tại sao họ giữ giới luật Uposatha, họ trả lời rằng họ giữ giới luật Uposatha với mục đích để đạt được lợi ích thế gian. Những người trẻ tuổi cũng có những mong muốn của họ tùy theo tuổi của họ. Người trung niên theo lứa tuổi trung niên, họ cũng có những mong muốn liên quan đến hôn nhân. Người lớn tuổi có mong muốn theo người lớn tuổi. Họ giữ giới Uposatha với mục đích để đạt được các mong muốn của họ. Sau khi Visakha đưa những người bạn của mình đến gặp Đức Phật và thuật lại điều này, Đức Phật đã giảng pháp cho họ nghe. Khi Đức Phật giảng pháp, họ hiểu được giáo pháp và đạt được các tuệ đặc biệt. Therefore, there are also people who keep the moral precepts after aiming for worldly benefits. However, this is not noble in the Buddha's dispensation. One must aim for Nibbana. Therefore, every time one does wholesome deeds, Burmese Buddhists pray verbally, Idame Punyam Asavakayawaham Hodu me Idam Punyam, this merit may of mine Asavakayawaham lead to path knowledge, which is the distraction the four khankas. Without Bali, it is also similar. By this wholesome deed, may we quickly attain Mega Phala and Nibbana, may we quickly attain Nibbana, etc. They also pray in this way. This is included in paying homage to the Buddha with Okasa. Vì vậy, cũng có những người giữ giới nhắm tới lợi ích thế gian. Tuy nhiên, điều này không phải là cao quý trong lời dạy của Đức Phật. Ta phải nhắm tới Niết Bàn. Vì vậy, mỗi khi làm việc thiện, các Phật tử Miến Điện đều cầu nguyện bằng lời với câu Idame Punyang Asavakayawahang Hotu. Hotu nghĩa là mong cho, Idang Punyang công đức này, mê của tôi, Asavakayawahang dẫn đến đạo tuệ là sự hủy diệt của 4 lậu hoặc. Nếu không tụng đọc bằng tiếng Pali, họ có câu tương tự bằng tiếng Miến như sau: bằng việc làm thiện lành này, cầu mong cho chúng tôi nhanh chóng đạt được Magaphala và Nibbana, hoặc là cầu mong cho chúng ta mau chóng đạt được Niết Bàn, vân vân. Họ cũng khấn nguyện theo cách này. Điều này được bao gồm trong khi họ đảnh lễ Đức Phật bằng câu Okasa. How does Nisarana Viveka arise? These types of deeds are wholesome actions performed depending on Nisarana Viveka, which is called Nibbana. When practicing Vipassana, one must not practice it wishing for worldly happiness. In reality, one must practice with the intention of being able to attain the path and Prussian knowledge in Nibbana. Therefore, with every node, Viveka Nisida arises. Nisarana Viveka phát sinh như thế nào? Những loại hành động này là những hành động thiện lành được thực hiện hướng về Nisarana Viveka, được gọi là Niết Bàn. Khi hành Vipassana, ta không nên thực hành nó với mong muốn được hạnh phúc thế gian. Thật ra, ta phải thực hành với ý định để đạt được đạo, tuệ, quả tuệ và Nibbana. Do đó, với mỗi ghi nhận
Viveka phát sinh. With what intention does one have Sati, mindfulness? It is with the intention of going to Nirvana and attaining Nirvana. Mindfulness is Viveka Nisita. Similarly, one must practice in this way depending on Nirvana, which is Viraga, the seclusion from mental defilements, and Nirodha, the cessation of mental defilements. Therefore, with every noting, the development of Sati Sambhojjhanga is Viveka Nisita, Viraga Nisita, and Nirodha Nisita. This is Nisarana Viveka. Với ý định nào người ta có Sati chánh niệm, đó là với ý định đi đến Nibbana và đạt được Nibbana. Chánh niệm là Viveka Nisita. Tương tự, người ta phải thực hành theo cách này tùy thuộc vào Nibbana, tức là Viraga, sự tách biệt khỏi phiền não, và Nirodha, sự chấm dứt phiền não. Do đó, với mọi ghi nhận, sự phát triển của Sati Sambhojjhanga là Viveka Nisita, Viraga Nisita và Nirodha Nisita. Đây là Nisarana Viveka. How should one develop Sati Sambhojjhanga? With every noting, one is free from mental defilements on a temporary Tadanga basis as well. With every noting, one destroys the mental defilements. With every noting, the mental defilements also cease. According to another method of definition, when the noting becomes good, with every noting, one can experience the destruction of physical and mental phenomena. One can experience the cessation of physical and mental phenomena. Later, when the Dhamma Viveka becomes strong, one attains Ariya Magga, the noble path, Samucheda Viveka. At that time, all the relevant defilements will be totally extinguished and uprooted. Làm thế nào ta nên phát triển Sati Sambhojjhanga? Với mỗi ghi nhận ta tạm thời không bị ô nhiễm, Tadanga. Với mỗi ghi nhận ta tiêu diệt được các phiền não. Với mỗi ghi nhận những phiền não chấm dứt. Theo một phương pháp định nghĩa khác, khi sự ghi nhận trở nên tốt, với mỗi ghi nhận ta có thể kinh nghiệm sự hủy diệt của các hiện tượng danh sắc. Ta có thể kinh nghiệm sự chấm dứt của các hiện tượng danh sắc. Sau này, khi Tadanga Viveka trở nên mạnh mẽ, hành giả đạt được Ariya Magga, con đường cao quý, chánh đạo. Samucheda Viveka. Vào lúc đó, tất cả các phiền não tương ứng sẽ hoàn toàn bị dập tắt và nhổ tận gốc. One develops Sati, which is included in the noble path, that is totally free from the mental defilements. Among these, Viraga is the destruction of defilements. Nirodha is the cessation of defilements. Based on these, the noble path arises. Therefore, when practicing Vipassana now,
with every observation, Viveka Nesita, Viraga Nesita, and Nirodha Nesita are arising. When developing Sati Sambhojjhanga, one develops it once with one note. One develops it again with another note. With every note, one is developing it more and more. This is called developing Sati Sambhojjhanga. Ta phát triển Sati, cái được bao gồm trong chánh đạo, cái hoàn toàn không bị ô nhiễm. Trong lúc này có Viraga là sự hủy diệt của phiền não và có Nirodha là sự chấm dứt của phiền não. Dựa trên những điều này, chánh đạo phát sinh. Do đó, khi thực hành Vipassana, mọi quan sát là Viveka Nisita, là Viraga Nisita và Nirodha Nisita. Khi phát triển Sati Sambhojjhanga, ta phát triển nó trong mỗi ghi nhận. Mỗi khi ta ghi nhận, nó phát triển. Và nếu ta ghi nhận nó thêm, nó sẽ phát triển thêm. Trong mỗi ghi nhận, chúng ta phát triển nó nhiều hơn. Đây gọi là sự phát triển của Sati Sambhojjhanga. What is a cause for the development of Sati Sambhojjhanga? Ati bhikkhave Sati Sambhojjhanga thaniya dhamma tata yoniso manasikara bhulikaro ayamaharo anupanna sawa Sati Sambhojjhanga sa obadaya Upanna sawa Sati Sambhojjhanga sa Piyo bhavaya vibulaya bhavanaya paripuriya samvodati. Đâu là điều kiện cho sự phát triển của Sati Sambhojjhanga? Ati bhakkhave Sati Sambhojjhanga thaniya dhamma tatha yoniso manasikara bahulikaro ayamaharo anupanassa wa Sati Sambhojjhangassa upadaya upanassawa Sati Sambhojjhangassa bhiyo bhavaya vipulaya bhavanaya paripuriya samvatati. There is also a cause for the development of Sati Sambhojjhanga. What is it? The commentary explains that the cause for developing Sati Sambhojjhanga is Sati. Preceding Sati develops succeeding Sati. The commentary explains in this way. Without mentioning this, it is also suitable for if one believes in the physical and mental phenomena that are being observed with Sati Sambhojjhanga. The commentary does not explain this. The commentary only mentions Sati. Cũng có một điều kiện cho sự phát triển của Sati Sambhojjhanga. Đó là gì? Chú giải có giải thích rằng điều kiện để phát triển Sati Sambhojjhanga là Sati. Cái Sati trước phát triển cái Sati sau. Chú giải có giải thích như vậy. Tuy nhiên, cũng có lý nếu chúng ta tin rằng khi quan sát những cái hiện tượng danh sắc với Sati Sambhojjhanga. Trong chú giải thì không có giải thích như vậy. Trong chú giải chỉ có giải thích, chỉ có nhắc đến Sati mà thôi. If one pays attention so that Sati arises,
the succeeding sati will also continuously arise. If one mentions in object the physical and mental phenomena that are being observed with sati, or the phenomena that arise at the six sense doors, with every seeing, hearing, smelling, tasting, touching, bending, stretching, imagining, thinking, planning, are dhammas that cause sati sambojjhanga to arise. Nếu ta chú ý để sati phát sinh, thì các sati tiếp theo cũng sẽ liên tục phát sinh. Các đối tượng của sati sambojjhanga là các hiện tượng danh sắc đang phát sinh trong mỗi cái thấy, cái nghe, cái ngửi, nếm, chạm, co, duỗi, tưởng tượng, suy nghĩ, hoạch định. Nếu chúng ta có chánh niệm trên những các pháp này, thì trong lúc đó chúng ta đang phát triển sati sambojjhanga. Is it necessary to have yoniso manasikara that pays attention so that mindfulness rises? Among these dhammas, there is also yoniso manasikara that pays attention so that mindfulness rises, so that sati sambojjhanga rises. It is noted. With every seeing, one can note. With every hearing, tasting, touching, one can note all of them. If one does not pay attention and observe with yoniso manasikara, then one cannot note. Có cần thiết phải có yoniso manasikara, cái mà chú tâm để chánh niệm khởi lên không? Trong số các pháp này cũng có yoniso manasikara, cái mà chú tâm, nhờ đó chánh niệm phát sinh, nhờ đó sati sambojjhanga phát sinh. Đây là sự ghi nhận. Trong mỗi cái thấy ta có thể ghi nhận, với mỗi cái nghe, mỗi cái nếm, chạm, ta có thể ghi nhận tất cả chúng. Nếu ta không chú ý và quan sát với yoniso manasikara, thì ta không thể ghi nhận được. For the person who forgets without noting and observing, sati never rises. Some people, starting from the time they are born until they die, have not even once developed vipassana or the practice of Satipatthana. They do not know how it must be developed and practiced. Although some people have general knowledge, although they are also educated, they do not know how to practice in this way. They do not know how to note and observe every seeing, every hearing, and every arising at the six sense doors. They do not know in this way. Since they do not know, sati sambojjhanga does not arise even once for these people. Đối với người hay quên mà không để ý và quan sát, sati không bao giờ phát sinh. Một số người từ lúc sanh ra cho đến lúc qua đời chưa từng một lần phát triển vipassana hay thực hành satipatthana. Họ không biết nó phải được phát triển và thực hành như thế nào. Một số người tuy có ý kiến tổng quát, tuy có học thức, nhưng không biết cách thực hành theo cách này. Họ không biết cách ghi nhận và quan sát mọi cái thấy, mọi cái nghe và mọi sinh khởi qua 6 giác quan. Họ không biết phương pháp này vì họ không biết sati sambojjhanga không phát sinh trong họ dù chỉ một lần. What is called yoniso manasikara was revelation. Now
After observing every arising object at the six sense doors, one develops Sati Sambojjhanga. Here, paying attention to note and observe in order to know the observed objects is called Yoniso Manasikara, wise reflection. There is attention one observes so as to know the phenomena that arise as a nature. One observes so as to know them as dukkha. One observes them so as to know them as anatta, mere phenomena. And one can note so as to correctly know the phenomena that arise. Because there is this intention, one can note phenomena every time they arise. This is the cause for the arising of Sati Sambojjhanga. Cái gì được gọi là Yoniso Manasikara, sự quán chiếu sáng suốt? Bây giờ, sau khi quan sát mọi đối tượng sinh khởi qua 6 giác quan, hành giả phát triển Sati Sambojjhanga. Ở đây, chú ý ghi nhận và quan sát để biết các đối tượng quan sát được gọi là Yoniso Manasikara, sự quán chiếu sáng suốt. Với sự chú ý, ta quan sát để biết các hiện tượng phát sinh là anicca. Ta quan sát để biết chúng là dukkha. Ta quan sát chúng để biết chúng là anatta, hiện tượng đơn thuần. Và ta có thể ghi nhận để biết đúng đắn các hiện tượng đang phát sinh. Bởi vì có sự chú ý này, người ta có thể ghi nhận các hiện tượng mỗi khi chúng phát sinh. Đây là điều kiện cho sự phát sinh của Sati Sambojjhanga. What is the same as Yoniso Manasikara? The Buddha taught Yoniso Manasikara as one. The commentary, however, explains 4 causes, always associate with Sati Sambojjhanga. Direct the mind towards it. Always associating with Sati Sambojjhanga is one cause for its arising. Directing the mind towards it and paying attention is also one cause. Directing the mind and paying attention is directly from the Bali text. It is the same as Yoniso Manasikara. Always associate with Sati Sambojjhanga. Direct the mind towards it. Cái gì tương tự như Yoniso Manasikara? Đức Phật dạy Yoniso Manasikara là một điều kiện để phát triển Sati Sambojjhanga. Tuy nhiên, chú giải thích có 4 điều kiện. Điều kiện thứ hai được giải thích trong chú giải là luôn luôn hướng tâm đến sự phát triển của Sati Sambojjhanga. Điều kiện thứ hai này cũng giống như Yoniso Manasikara. Hãy luôn liên kết với Sati Sambojjhanga, luôn luôn hướng tâm về nó. Non-yogis are always associating with Sati Sambojjhanga every time bodily actions arise, every time mental activities arise. These are causes for the arising of Sati Sambojjhanga. In addition, practicing meditation by paying attention so that one can observe, note, and know so that Sati Sambojjhanga arises is a cause for the arising of Sati Sambojjhanga. Bây giờ, các thiền sinh luôn hướng tâm đến sự phát triển của Sati Sambojjhanga khi các hoạt động thân tâm phát sinh. Đây là những điều kiện cho sự phát sinh của Sati Sambojjhanga.
Ngoài ra, hành thiền bằng cách chú ý để ta có thể quan sát, ghi nhận, để biết Sati Sambojjhanga phát sinh là một điều kiện cho sự phát sinh của Sati Sambojjhanga. What is the meaning of one must avoid people without sati? One must associate with people who have sati. This means one must avoid people who do not have sati, who do not have mindfulness or awareness. One should not associate with or be close to these people. One also should not associate with these people as teachers. If one associates with people without good mindfulness, who do not have sati, one will become a person without sati, just like them. Cái câu ta phải tránh những người không có sati, ta phải kết hợp với những người có sati có nghĩa là gì? Điều này có nghĩa là ta phải tránh những người không có sati, những người không có chánh niệm hay tỉnh giác. Ta không nên kết giao hoặc gần gũi với những người này. Ta cũng không nên kết giao với những người này như bậc thầy. Nếu ai gần gũi những người không có chánh niệm tốt, những người không có sati, người ấy sẽ trở thành một người không có sati giống như vậy. One must associate with people who have sati, who have good sati, who have mindfulness. If one associates with people who have mindfulness, then mindfulness arises. Some yogis are not mindful. Also, when it is time to note, they do so carelessly. Sometimes when they talk, they lose mindfulness. In this case, when they look at how people who have good mindfulness practice, they think, we also must practice like that. Then sati arises. Ta phải gần gũi với những người có sati, những người có sati tốt, những người có chánh niệm. Nếu ai gần gũi với những người có chánh niệm, thì chánh niệm sẽ sanh khởi. Một số thiền sinh không có chánh niệm, hay khi cần lưu ý, họ làm một cách bất cẩn. Đôi khi, trong lúc trò chuyện, họ mất chánh niệm. Trong trường hợp này, khi họ nhìn cách những người thực hành chánh niệm tốt, họ nghĩ ta cũng phải thực hành tốt như vậy. Nhờ đó, sati phát sanh trong họ. Therefore, if one associates with people who have sati, sati sambojjhanga arises. For this reason, one must avoid heedless people and people who do not have mindfulness as much as one can. One must associate with people who have mindfulness. This is also a cause for the arising of Sati Sambojjhanga. One must avoid people without sati. One must associate with people who always have sati. Do đó, nếu một người gần gũi với những người có sati, Sati Sambojjhanga phát sinh. Vì lý do này, chúng ta phải tránh những người không chú ý, những người không có chánh niệm càng nhiều càng tốt. Chúng ta phải gần gũi những người có chánh niệm. Đây cũng là một điều kiện cho sự phát sinh của Sati Sambojjhanga. Ta phải tránh những người không có sati. Ta phải gần gũi với những người luôn luôn có sati. What are the four causes for the arising of Sati Sambojjhanga?
These are the four causes for the arising of Sati Sambhojjhanga. One must always associate with Sati Sambhojjhanga. This is one cause. One must direct the mind so that Sati Sambhojjhanga arises. One must have attention that causes Sati Sambhojjhanga, mindfulness and clear comprehension to arise. This is one cause. One should not associate with people who do not have sati, who do not have mindfulness, who are heedless. One must avoid them as much as one can. One must associate with people who have sati, who have mindfulness, and who observe and practice respectfully. These are the four causes for the arising of Sati Sambhojjhanga given in the commentary. 4 điều kiện cho sự phát sinh của Sati Sambhojjhanga là gì? Có 4 điều kiện cho sự phát sinh của Sati Sambhojjhanga. Thứ nhất, ta phải luôn luôn liên kết với Sati Sambhojjhanga. Đây là một điều kiện. Thứ hai, ta phải có ý muốn phát triển Sati Sambhojjhanga. Ta phải có ý muốn để có được Sati Sambhojjhanga, chánh niệm và sự hiểu biết rõ ràng. Đây là một điều kiện. Thứ ba, ta không nên thân cận với những người không có Sati, những người không có chánh niệm, những người không chú ý. Ta phải tránh những người này càng nhiều càng tốt. Thứ tư, ta nên thân cận với những người có Sati, những người có chánh niệm và những người biết quan sát và thực hành một cách tôn trọng. Đây là 4 điều kiện cho sự phát sinh của Sati Sambhojjhanga được nói đến trong chú giải. If people who are beginning to meditate make effort to fulfill these four causes, then Sati Sambhojjhanga arises and is developed. The four causes for the development of Sati are given in the commentary. Among the four causes, directing one's mind is the same as the causal factor of Yoniso Manasikara in the Pali text. Thus, we must say that the commentary explains 3 causes. Nếu ai mới bắt đầu hành thiền mà nỗ lực để hoàn thành 4 điều kiện này, thì Sati Sambhojjhanga sẽ phát sinh và được phát triển. 4 điều kiện cho sự phát triển của Sati được nói đến trong chú giải. Trong 4 điều kiện, sự hướng tâm cũng giống như yếu tố nhân quả của Yoniso Manasikara trong các bản văn Pali. Như vậy chúng ta có thể nói rằng chú giải chỉ giải thích thêm 3 điều kiện nữa mà thôi. How did the Buddha teach Samādhi Sambhojjhanga in Pali? Santang wa ajadang Samādhi Sambhojjhangang ati me ajadang Samādhi Sambhojjhangoti pajanati a santang wa ajadang Samādhi Sambhojjhangang Nati me ajadang Samādhi Sambhojjhangoti pajanati. Đức Phật dạy Samādhi Sambhojjhanga bằng tiếng Pali như thế nào? Santang wa achatang Samādhi Sambhojjhangang atime achatang Samādhi Sambhojjhangoti pachanati a santang wa achatang Samādhi Sambhojjhangang nati me achatang Samādhi Sambhojjhangoti pachanati. The Buddha taught Samādhi Sambhojjhanga in Pali according to the passage above. I recited
it according to the Buddha's teaching so that Satta rises. Đức Phật dạy Samādhi Sambochanga bằng tiếng Pali theo đoạn kinh trên. Sư đã đọc lại lời dạy này của Đức Phật để quý thiền sinh có thêm niềm tin. What is the meaning of one knows Samādhi Sambochanga is present when it is present, and knows it is not present when it is not present. Samādhi Sambochanga, the enlightenment pattern of concentration also, ajadang in one's mind and body process, sandang, that is obvious, pajanadi, one knows, iti, thus, ati, there is, Samādhi Sambochanga, the enlightenment pattern of concentration, ajadang in the mind and body process, made of mind. Câu ta biết Samādhi Sambochanga có mặt khi nó có mặt và biết nó không có mặt khi nó không có mặt có nghĩa là gì? Samādhi Sambochanga có nghĩa là định giác chi cũng vậy. Achatang trong tiến trình thân tâm. Santang có mặt. Pachanati người biết. Iti nó do đó. Ati có. Samādhi Sambochanga định giác chi. Achatang trong tiến trình thân tâm. Mê của tôi. This means that one also knows that the enlightenment pattern of concentration is present when it is present. If the enlightenment pattern arises in one's mind and body process, the yogi knows that it rises because it rises in one's own mind and body process. Only when Samādhi Sambochanga arises, one knows it. If does not arise, one does not know it. Điều này có nghĩa là ta cũng biết rằng định giác chi có mặt khi nó hiện diện. Nếu yếu tố giác ngộ phát sinh trong quá trình thân tâm của mình, thì người thiền sinh biết rằng nó phát sinh bởi vì nó phát sinh trong quá trình thân tâm của chính người đó. Chỉ khi nào Samādhi Sambochanga khởi lên, người ta mới biết nó. Nếu nó không phát sinh, người ta không biết nó. According to the text, one understands Samādhi Sambochanga because one recognizes it after hearing about it. As for knowledge gained from Vasana experience, one will know it only after it rises in one's mind and body process. Now, when yogis practice progressively, starting from the insight knowledge of arising and passing away, Viriya, they know from Vasana experience that Sati Sambochanga is arising with every noting and observation. Theo sách vở, ta có thể hiểu Samādhi Sambochanga là gì. Nhưng ta chỉ thực sự hiểu nó khi nó phát sinh trong diễn trình thân tâm của mình. Giờ đây, khi thiền sinh thực hành một cách tiệm tiến, bắt đầu từ tuệ sanh diệt, Udayabhaya Nhana, họ biết từ kinh nghiệm cá nhân rằng Samādhi Sambochanga đang phát sinh trong mọi ghi nhận và quan sát. Samādhi Sambochanga wa the enlightenment pattern of concentration also, ajadang in one's mind and body process, sandang that is not obvious,
Janati, one knows. Iti, thus. Nati, there is no Samadhi Sambojjhanga, enlightenment pattern of concentration is that done in the mind and body process made of mind. Samādhi Sambojjhanga, định giác chi cũng vậy. Achatang, trong diễn trình thân tâm của ta. Asatang, không có mặt. Pachanati, một người biết. Iti, nó như thế. Nati, không có. Samādhi Sambojjhanga, định giác chi. Achatang, trong diễn trình thân tâm. Mê của tôi. This means that one also knows that the enlightenment pattern of concentration is not present when it is not present. After gaining Samadhi Sambojjhanga, when the causes are not favorable, concentration does not arise for a yogi who is practicing meditation. When it does not arise in this way, one knows it. When Samadhi Sambojjhanga arises in one's mind and body process, one knows that it arises. When the causes are not favorable, concentration does not arise. Vipassana Samadhi is not a Dhamma that cannot be destroyed. It is a Dhamma that can be destroyed. Điều này có nghĩa là ta cũng biết rằng định giác chi không có mặt khi nó không có mặt. Sau khi đạt được Samadhi Sambojjhanga, nhưng vì các điều kiện không thuận lợi, sự tập trung không phát sinh đối với một thiền sinh đang hành thiền. Khi nó không phát sinh như vậy, người thiền sinh đó biết như vậy. Khi Samadhi Sambojjhanga phát sinh trong diễn trình thân tâm của một người, người ấy biết rằng nó đang phát sinh. Khi những điều kiện không thuận lợi, định không phát sinh. Vipassana Samadhi không phải là một pháp không thể bị hủy diệt. Đó là một pháp có thể bị hủy diệt. Due to the time constraint, I will stop Dhammatalk here. Before we conclude this Dhammatalk, let us recite again three things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw, which were given in the beginning. Vì thời gian có hạn, nên sư xin ngừng ở đây. Trước khi chấm dứt, chúng ta hãy cùng đọc lại một lần nữa 3 điều đáng ghi nhận dựa trên các bài giảng của Ngài Mahasi Sayadaw mà sư đã nói lúc ban đầu. Number one, with what intention does one have Sati mindfulness? It is with the intention of going to Nirvana and attaining Nirvana. Mindfulness is Viveka Nisita. Similarly, one must practice in this way depending on Nirvana, which is Viraga, the seclusion from mental defilements, and Nirodha, the cessation of mental defilements. Therefore, with every noting, the development of Sati Sambojjhanga is Viveka Nisita, Viraga Nisita, and Nirodha Nisita. This is Nisarana Viveka. Thứ nhất, với ý định nào người ta có Sati chánh niệm? Đó là với ý định hướng đến Niết Bàn và chứng ngộ Nibbana. Chánh niệm là Viveka Nisita. Tương tự như vậy, ta phải thực hành theo cách này tùy thuộc vào Nibbana, tức là Viraga, sự tách biệt khỏi phiền não, và Nirodha, sự chấm dứt phiền não. Do đó, với mọi ghi nhận, sự phát triển của Sati Sambojjhanga là Viveka Nisita, Viraga Nisita và Nirodha Nisita. Đây là Nisarana Viveka. Number two,
For the person who forgets without noting and observing, the deed never rises. Some people, starting from the time they are born until they die, have not even once developed vipassana or the practice of Satipatthana. They do not know how it must be developed and practiced. Although some people have general knowledge, although they are also educated, they do not know how to practice in this way. They do not know how to note and observe every seeing, every hearing, and every arising at the six sense doors. They do not know in this way. Since they do not know, Sati Sambhojjhanga does not arise even once for these people. Thứ hai, đối với ai hay quên, không ghi nhận và quan sát, Sati sẽ không bao giờ phát sinh. Một số người từ lúc sinh ra cho đến lúc qua đời chưa từng một lần phát triển Vipassana hay thực hành Satipatthana. Họ không biết nó phải được phát triển và thực hành như thế nào. Một số người tuy có ý kiến, có kiến thức tổng quát, tuy có học thức, nhưng không biết cách thực hành theo cách này. Họ không biết cách ghi nhận và quan sát mọi cái thấy, mọi cái nghe và mọi sanh khởi qua 6 giác quan. Họ không biết hành theo cách này. Vì họ không biết, Sati Sambhojjhanga không phát sinh trong những người này, dù chỉ một lần. These are the four causes for the arising of Sati Sambhojjhanga. One must always associate with Sati Sambhojjhanga. This is one cause. One must direct the mind so that Sati Sambhojjhanga arises. One must have intention that causes Sati Sambhojjhanga, mindfulness and clear comprehension to arise. This is one cause. One should not associate with people who do not have Sati, who do not have mindfulness, who are heedless. One must avoid them as much as one can. One must associate with people who have Sati, who have mindfulness, and who observe and practice respectfully. These are the four causes for the arising of Sati Sambhojjhanga given in the commentary. Thứ ba, có 4 điều kiện cho sự phát sinh của Sati Sambhojjhanga. Thứ nhất, ta phải luôn luôn liên kết với Sati Sambhojjhanga. Đây là một điều kiện. Thứ hai, ta phải có ý muốn phát triển Sati Sambhojjhanga. Ta phải có ý muốn để có được Sati Sambhojjhanga, chánh niệm và sự hiểu biết rõ ràng. Đây là một điều kiện. Thứ ba, ta không nên thân cận với những người không có Sati, những người không có chánh niệm, những người không chú ý. Ta phải tránh những người này càng nhiều càng tốt. Thứ tư, ta nên thân cận với những người có Sati, những người có chánh niệm và những người biết quan sát và thực hành một cách tôn trọng. Đây là 4 điều kiện cho sự phát sinh của Sati Sambhojjhanga được nói đến trong chú giải. May all of you be happy, healthy, free from all dangers, all diseases, and attain Nibbana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. Mong cho tất cả quý thiền sinh được hạnh phúc, khỏe mạnh,
thoát khỏi tất cả mọi đau khổ, bệnh tật và nhanh chóng chứng ngộ niết bàn. Sadhu, sadhu, sadhu. After we listen to the Dhammatalk today, and by keeping our precept, let us share our merits that we are already accumulated today to all beings. Let us recite together. Bây giờ sau khi mà chúng ta đã nghe bài pháp thoại và chúng ta đã giữ giới, chúng ta hãy chia phước báu mà chúng ta vừa mới gặt hái được với tất cả các chúng sinh. Bây giờ chúng ta hãy đọc chung với nhau cái bài chia phước báu này. Idang me punyang asavakaya wahang hotu. Idang me punyang nibbanasa pacayo hotu. Imang no punya bhagang sabasatanang dhema sabe satta sukhita bhavantu. Sadhu, sadhu, sadhu. Next month, Dhammatalk will occur on the 28th of August, 2022. Buổi pháp thoại cho tháng sau sẽ được diễn ra vào ngày 28 tháng 8 năm 2022 giờ Việt Nam.